Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Để nói về tứ đại thiên vương và nhà vô địch của vùng đất Kalos trong các bản game Pokemon X và Y thì mình chỉ có thể nói là hy vọng càng nhiều, thất vọng càng nhiều. Sau khi đánh bại 8 chủ hội quán, chúng ta sẽ bước đến tòa nhà Pokemon League cực kỳ đẹp và hoành tráng, tạo cho chúng ta một cảm giác gì đó rất đặc biệt. Cộng thêm, tứ đại thiên vương của vùng đất Kalos được giới thiệu là sẽ sử dụng 4 hệ cực mạnh là lửa, nước, thép và rồng, càng khiến cho nhiều người cảm thấy vô cùng hào hứng. Nhưng đến khi vô trận thì thất vọng toàn tập. Champion Diantha còn tệ hơn nữa khi được gắn luôn cái mác Champion yếu nhất từng được giới thiệu. Lý do vì sao ư? Hãy cùng mình đến với video tìm hiểu về Elite Four và Champion của vùng đất Kalos này nhé. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Thiên vương đầu tiên đón tiếp người chơi sẽ là Morva, thiên vương chuyên sử dụng các Pokemon hệ lửa. Tuy vẫn mang danh là một trong tứ đại thiên vương, nhưng Morva thực chất là một thành viên của tổ chức tội ác ở vùng đất Kalos, Team Flare. Tuy nhiên, cấp bậc của cô trong tổ chức xấu này vẫn chưa được tiết lộ. Với kinh nghiệm của một phóng viên, Morva biết rõ làm sao để có thể giấu thông tin và thân phận thật của mình. Đồng thời, cô cũng nắm trong tay rất nhiều những bí mật quan trọng của những tổ chức tốt lẫn xấu của vùng đất Kalos. Nhờ đó, Morva luôn là một mắt xích quan trọng để Team Flare có thể thực hiện những kế hoạch của mình. Tuy nhiên, trong anime, sau khi thấy được sự nhiệt huyết muốn bảo vệ mọi người của Ash và Olon, Morva đã quay đầu hướng thiện, hợp tác với các nhân vật chính để chống lại Lysandre, người được cho là bạn thân của cô và cũng chính là thủ lĩnh của Team Flare. Ngược lại, có vẻ như trong các bản game Gen 6, dù đã sau các sự kiện chính, Morva vẫn là người của Team Flare và rất cay cú người chơi vì đã đánh bại tổ chức này. Vì vậy, trận đấu với người chơi chính là cơ hội để Morva trả thù cho đồng bọn. Cô mang vô trận đội hình 4 Pokemon khá là chất lượng, nhưng có đến 2 hệ đều có thể khắc chế được cả 4 Pokemon trong team của Morva, đó là đá và nước. Tức là về lý thuyết, chỉ cần dùng duy nhất một Pokemon mạnh về một trong 2 hệ đó là người chơi đã có thể vượt qua được thiên vương đầu tiên một cách dễ dàng. Mình khuyên các bạn nên dùng hệ nước cho trận đánh này, vì cả 4 Pokemon của Morva đều có chỉ số thủ đặc biệt khá kém, nên chỉ cần dùng surf nhẹ nhàng là cũng đủ để one hit KO từng M1. Thêm nữa, cũng chỉ có mỗi Pyroar với White Charge là có thể khắc chế ngược lại các Pokemon nước, nên chắc khá khó để Morva có thể trả thù người chơi. Người chơi sẽ có một trận tái đấu với Morva. Trận cuối cùng này thì cô chỉ sử dụng 3 Pokemon, thậm chí thì Pyroar còn không có White Charge, nên người chơi càng tăng thêm độ thoải mái trong việc sử dụng các Pokemon nước để dập tắt ngọn lửa thù hận bên trong Morva. Thiên vương tiếp theo sẽ là một sự trái ngược hoàn toàn với Morva ở trước. Tứ thiên vương Sibo chuyên sử dụng các Pokemon hệ nước. Không nóng nảy hay máu chí như Morva, Sibo là một người rất kiên nhẫn, từ tốn và chỉ chấp nhận lời thách đấu từ những trainer thực sự mạnh. Thực chất, chúng ta có khá ít thông tin về Sibo. Thiên vương này chỉ xuất hiện thoáng qua trong anime TV series và không thể hiện được nhiều trong manga. Nhưng trong một tập phim ngoại truyện, Sibo đã chấp nhận và có một trận đấu rất hay với Olon. Vừa vào trận, Olon đã ngay lập tức cho Charizard của cậu tiến hóa Mega, nhưng Sibo thì không. Sibo cho Blastoise của mình chiến đấu trong hình dạng bình thường rất lâu, qua đó thể hiện cho tính cách từ tốn và kiên nhẫn của anh. Để rồi sau đó, khi bung hết sức, Mega Charizard X của Olon đã không thể thắng được Mega Blastoise quá đẳng cấp của Sibo. Sự kiên nhẫn và khả năng canh đúng thời điểm đó đến từ việc Sibo là một đầu bếp nổi tiếng của vùng đất Kalos. Anh cũng sở hữu một nhà hàng sang trọng ở vùng đất này. Thôi, nói về anime vậy đủ rồi, quay lại với game thì lại tiếp tục thất vọng. Đội hình 4 Pokemon và không hề có Blastoise. Và cả 4 cái tên này tiếp tục đều bị khắc chế bởi hệ điện. Thế hệ thứ 6 giới thiệu một Pokemon hệ điện mới mà mình khá thích và cũng rất phù hợp để đánh với Sibo. Đó là Heliolisk với Ability Dry Skin. Với Ability này, Heliolisk cũng có thể bất chấp sử dụng Rain Dance để tạo trời mưa, rồi cứ thế spam Thunder để tiễn từng Pokemon của Sibo lên bảng đếm số.
Lâu lâu đối thủ bị lắc rồi dùng move hệ nước tấn công thì Heliolisk lại càng thích vì được hồi máu. Tốc độ của Heliolisk cũng chỉ thua mỗi Starmie, nên rõ ràng Heliolisk như được sinh ra để làm khắc tinh cho đội hình của SIBO vậy. Mà nói chung thì không riêng gì Heliolisk, đa số các Pokemon hệ điện đều sở hữu tốc độ tốt cùng công đặc biệt cao nên đều có thể giúp người chơi trong trận đánh này. Heliolisk chỉ đặc biệt hơn một chút nhờ có được Ability Dry Skin. Ở trận tái đấu cuối cùng, SIBO đã cất Gyarados đi và chỉ sử dụng 3 Pokemon. Thực chất, Gyarados là cái tên có chỉ số Attack và Special Defense cao nhất trong số những Pokemon của SIBO. Nên nếu nói về trường hợp người chơi sử dụng Heliolisk, Gyarados chính là Pokemon có khả năng phản công và đánh bại Heliolisk lớn nhất. Vậy mà SIBO lại đem cất rồng cá chép đi. Nước đi này, nhà sản xuất có thể cho SIBO đi lại được không? Chứ mình thấy cứ sai sai thế nào ấy. Ở trận đấu tiếp theo, người chơi sẽ phải đối đầu với Whisrom, tứ thiên vương hệ thép đầu tiên được giới thiệu trong thế giới Pokemon. Thông tin về Whisrom cũng cực kỳ ít. Thậm chí, tuy là một tứ thiên vương của thế hệ thứ 6, nhưng Whisrom chưa một lần nào được xuất hiện thực sự trong các tập phim liên quan đến thế hệ này. Phải mãi đến Gen 8, tức là phần phim về vùng đất Galar, Whisrom mới lần đầu được xuất hiện một cách đàng hoàng. Ông góp mặt trong tập phim mà Ash và Go đã đến tìm ông để tập luyện. Whisrom luôn xuất hiện trong bộ áo giáp của một hiệp sĩ. Có lẽ ông là con cháu của một gia đình hiệp sĩ danh giá của vùng đất Kalos, vì như đã thấy trong anime, Whisrom sở hữu cả một tòa lâu đài rộng lớn, nơi mà Ash và Go đã đến để tập luyện. Với phẩm chất của một hiệp sĩ, Whisrom cũng rất thích lao mình vào những cuộc chiến. Nhưng những trận đấu đó phải là một trận đấu công bằng, đủ để đánh đổi cả danh dự của cả hai bên tham chiến. Đội hình của Whisrom cũng rất chất lượng và thực sự thì mình đánh giá đội hình của thiên vương này cao nhất trong cả 4. Klefki sẽ là Pokemon đầu tiên của Whisrom và với Ability Prankster, Klefki chắc chắn sẽ sử dụng thành công Torment hoặc Spike. Dù có là chiêu nào đi nữa thì cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến chiến thuật của người chơi, đặc biệt là với những người chơi đang có ý định dựa dẫm vào Charizard hoặc Talonflame. Dù vậy, không dùng 1 vs 4 được thì chúng ta sẽ dùng 2 vs 4. Đưa nhẹ Lucario có Earthquake ra sân nữa thì Whisrom cũng chỉ có mà khóc thét. Không thể 1 cân 4 như hai thiên vương trước, như 2 cân 4 thì game vẫn có thể xem là easy rồi. Đến với trận tái đấu cuối cùng, Whisrom cất Klefki đi để dồn toàn lực vào khả năng tấn công. Nếu muốn chiến thắng dễ dàng ở trận này, người chơi vẫn sẽ phải dựa vào ít nhất 2 hệ nên cũng cần có sự tính toán một chút. Mà nãy giờ mình quên nhắc đến là các Pokemon của Whisrom đều có tốc độ từ thấp đến rất thấp, nên người chơi lại có thêm một lợi thế lớn trong trận đánh này. Và thành viên cuối cùng của tứ đại thiên vương vùng Kalos là bà Drasna, chuyên huấn luyện các Pokemon hệ rồng. Theo một số thông tin, bà Drasna có nguồn gốc là người đến từ vùng đất Sinnoh. Ông bà của Drasna đã từng sống ở thị trấn Celestic thuộc Sinnoh. Nếu các bạn không nhớ, thì Celestic Town chính là hometown của nhà vô địch Cynthia và cũng là nơi lưu giữ những truyền thuyết về hai Pokemon huyền thoại Dialga và Palkia. Ông bà của Drasna đã luôn kể lại cho bà về những truyền thuyết xung quanh hai Pokemon rồng quyền năng này từ khi bà ấy còn nhỏ. Chính điều này đã làm cháy lên niềm cảm hứng và đam mê mãnh liệt với các Pokemon rồng hùng mạnh của Drasna. Trong các trận đấu, Drasna thường thi đấu một cách rất thoải mái nhưng vẫn giành được chiến thắng. Thậm chí, gần như chưa ai có thể thấy được Drasna thi đấu một cách nhiệt huyết nhất. Qua đó, câu hỏi về sức mạnh thực sự của Drasna vẫn chưa được giải đáp. Bên cạnh việc cố gắng ẩn đi sức mạnh của mình, Drasna còn cực kỳ thành công trong việc ẩn mình khỏi những cảnh phim trong anime. Bà chưa bao giờ xuất hiện trong anime. Drasna chỉ chấp nhận đóng cameo trong một phân đoạn rất ngắn của MV Gotcha mà thôi. Sự giấu bài của Drasna tiếp tục được thể hiện qua đội hình thi đấu của bà. Nói là có đam mê mãnh liệt với hai vị thần không thời gian, nhưng đến cả một chú rồng nước cũng không có. Vì vậy, cả 4 Pokemon của Drasna đều bị khắc chế bởi hệ băng. Trong đó, có tận 2 Pokemon rồng bay sẽ phải nhận X4 sát thương từ hệ băng. Chuyên mục 1 cân 4 lại quay trở lại. Khả năng rất cao là Pokemon hệ nước mà người chơi dùng để đánh bại thiên vương hệ lửa Malva sẽ có thể học được các chiêu thức hệ băng, nên người chơi sẽ có thể tái sử dụng em nó trong trận đánh này. Đến đây thì mình cũng xin nhắc nhẹ là các bản game Pokemon X và Y có sự hiện diện của Lapras mang song hệ nước và băng đấy nhé. Một sự lựa chọn 2 trong 1 nữa mà người chơi có thể tính đến là Mega Charizard X. Dùng rồng, đấu rồng
luôn mang lại một cảm giác đặc biệt cho người chơi. Mega Charizard X cũng outspeed 3/4 Pokemon của Trasna, nên cũng không lo việc bị tấn công lắm. Noivern nhanh hơn Mega Charizard X, nhưng để one hit KO được Charizard thì là không thể. Còn ngược lại, one hit KO Noivern là việc đơn giản với Mega Charizard X. Trận tái đấu cuối cùng với Trasna cũng không có khác biệt nhiều. Hệ băng vẫn là khắc tinh đáng sợ nhất đối với đội hình này. Sử dụng hệ rồng cũng không phải ý tưởng tồi. Nói chung là người chơi chúng ta đang đợi xem liệu sẽ có ngày mà bà Trasna sẽ cho chúng ta thấy được sức mạnh thật sự của bà hay không. Chứ đội hình mà người chơi có thể 1 cân 4 thế này thì không thể xem là mạnh được. Vượt qua tứ đại thiên vương, người chơi sẽ bước vào trận chiến với nhà vô địch đương nhiệm của vùng đất Kalos, Champion Diantha. Không chỉ nổi tiếng vì là một nhà vô địch, Diantha còn là một ngôi sao sáng chói trong làng điện ảnh của thế giới Pokemon. Với vẻ ngoài xinh đẹp và khả năng diễn xuất ở đẳng cấp cao, Diantha xuất hiện gần như trong mọi bộ phim hoặc những tập phim ngoại truyện liên quan đến vùng đất Kalos. Đáng chú ý nhất phải là những lần góp mặt trong những phần ngoại truyện như Pokemon Generation hay mới nhất là Pokemon Evolution. Chính vì vậy, Diantha được xem là một trong những biểu tượng nổi bật nhất của vùng đất Kalos. Tuy chạy show nhiều là thế, nhưng mỗi khi đến một thành phố hay thị trấn mới, Diantha luôn dành một ít thời gian để ghé qua những cửa hàng bánh hoặc các cửa hàng chuyên về đồ tráng miệng, vì cô là một tín đồ của đồ ngọt. Diantha luôn muốn được thưởng thức những món tráng miệng mới, dù việc này là khá cấm kỵ với một diễn viên như cô. Có lẽ vì là một ngôi sao như vậy, nên người ta chỉ chú ý vào cuộc sống của Diantha nhiều hơn mà quên quan tâm đến khả năng chiến đấu hay phong cách thi đấu của cô như thế nào. Chúng ta không có nhiều thông tin nhận xét về mặt đó, nên thôi, đi thẳng vào đội hình của Diantha luôn nhé. Đội hình 6 Pokemon cũng khá đa dạng về hệ, nhưng đây vẫn sẽ lại là một trận đấu mà người chơi sẽ không cần dùng quá nhiều Pokemon để đánh bại đối thủ. Cụ thể thì chỉ với hai hệ là băng và thép thì người chơi đã có thể cover được hết 6 Pokemon của Diantha. Hệ băng sẽ khắc chế được Gourgeist, Goodra và hơi liều một chút là Hawlucha, còn hệ thép thì giải quyết được Aurorus và Gardevoir. Riêng với Tyrantrum thì cả hai hệ băng và thép đều khắc chế được Pokemon này. Tốc độ cũng là điều đáng nói trong trận đánh này vì chỉ có mỗi Hawlucha là có speed cao. Gardevoir khi Mega thì speed cũng chỉ đạt 100 điểm và thua hoàn toàn con hàng free Mega Lucario. Nói thẳng ra, việc Diantha được cho là champion yếu nhất hiện tại có lẽ là vì cô đã lựa chọn Tyrantrum và Aurorus vô đội hình. Về mặt phòng thủ thì nhờ hai song hệ quá kém nên quá toan. Còn về khả năng tấn công thì Tyrantrum có thể xem xét đôi chút, chứ Aurorus thì thật sự không thể đánh giá cao được. Và có thể đã nhận ra sai lầm của mình nên trong trận tái đấu cuối cùng, Diantha đã cất ngay vào luôn hai Pokemon hóa thạch kia. Nhưng nhìn chung thì độ khó cũng chẳng tăng lên là mấy. Hy vọng vào một dịp nào đó, Diantha có ghé qua vùng đất Sinnoh để quay phim thì có thể gặp được Cynthia để chỉ đại phụ đạo cho một khóa. Còn hiện tại thì danh hiệu champion yếu nhất khó mà đưa cho ai khác ngoài Diantha được. Và đó là những thông tin và đội hình của tứ đại thiên vương lẫn nhà vô địch đương nhiệm của vùng đất Kalos. Các bạn có suy nghĩ và cảm nhận như thế nào về các nhân vật quan trọng trên của vùng đất Kalos? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone.